Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi tên là Tiền Thu. Tối qua tôi còn cùng bạn bè ở quán bar vui vẻ. Sáng nay khi tỉnh dậy, tôi phát hiện mình đang ở trong một nơi giống như nhà tù, một dãy rừng lớn. Trên tường còn viết mấy chữ to, giường hạng thấp. 30/50 tôi mơ hồ nghe thấy một tiếng la hét sắc bén của phụ nữ từ xa vọng lại, cùng với những tiếng mắng chửi của đàn ông. Tôi đi theo hướng âm thanh và đến gần. Tôi bước vào giữa đám đông. Tôi phát hiện ra một con gián. Tôi là người duy nhất, ngoài ma quái, tôi sợ nhất là côn trùng. Nhưng tôi phải giữ bình tĩnh. Đột nhiên con gián đứng dậy và bắt chước động tác cúi chào như con người để chào mọi người. Liệu tôi có bị tiêm thứ gì vào cơ thể không? Chẳng lẽ đây là một tổ chức buôn bán mai thúy? Xin chào mọi người, chào mừng các bạn đến với khách sạn Sinh Tồn. Đây là nỗi đau của gián. Mọi người đều được chọn lọc kỹ càng mới có thể vào trò chơi này. Hy vọng các bạn sẽ nỗ lực hết mình để vượt qua trò chơi. Về lại thế giới thực, con gián đứng mỏi rồi. Phần chân cao cấp của nó, hai cái chân nhỏ, hầu như không nhìn thấy, treo lơ lửng trong không trung. Lắc qua lắc lại, mọi người đều là tân binh. Lần đầu tiên vào đây là đồng tử cấp thấp. Tôi là lễ tân của các bạn, anh Cường. Chúng tôi chia theo 3 cấp bậc, trung học và cao cấp. Mọi người phải đăng ký nhập game qua tôi. Nhưng ai thất bại sẽ không đủ điều kiện. Anh Cường cười cười. Dâu của anh ta vui vẻ lắc lư. Mức độ khó của trò chơi không cao đâu. Vì thế thời gian nghỉ cũng không dài. Lần đầu tiên vào trò chơi cấp thấp, các bạn có 10 phút chuẩn bị thời gian. Từ cấp thấp lên cấp trung có 1 ngày. Từ cấp trung lên cấp cao có 3 ngày. Anh Cường nhìn mọi người. Giọng điệu bắt đầu có chút không kiên nhẫn. Khi các bạn vượt qua được con gián của tôi, các bạn sẽ tiến vào những cấp độ cao hơn, cho đến khi các bạn có thể đạt được thành tựu. Lúc đó sẽ có thể trở về thế giới thực. Bị mọi người xung quanh làm phiền khiến tôi khó chịu. Anh Cường đột nhiên đứng dậy và đạp mạnh vào chân. Tính tình của anh ta rất nóng nảy, sợ nghèo nên mới vậy. Sống trong mức thấp nhất thật khổ. Còn hy vọng là ông chủ sẽ phục vụ các bạn sao? Chỉ có chúng tôi, những công dân hạng thấp mới là người cũ. Tôi vội vàng giải thích. À không, bạn hiểu lầm rồi. Họ không phải sợ gián đâu. Lúc này mới kêu lên thảm thiết như vậy. Anh Cường lúc này mới hài lòng. Các bạn chỉ cần nhớ kỹ, chỉ cần vượt qua trò chơi, biểu hiện tốt, kiếm đủ tiền, không lo không vào được khách sạn cao cấp, khách sạn cấp cao. Dịch vụ như thế nào, mức sống ra sao? Vậy thì tiền thưởng các bạn nhận được sau khi vượt qua, trừ đi tiền phòng, các bạn có thể đổi thành ước mơ tương đương, hoặc đến cửa hàng tạp hóa để mua vật phẩm và đồ bị mất. Nếu tích tiền vẫn chưa có yêu cầu tiêu dùng, mọi người tự quyết định. Là một người bình thường cũng đã xem qua Vô Hạn Lưu, tôi bình tĩnh hơn nhiều so với những người khác. Những người đã sắp ngất xỉu vì sợ hãi. Đây chính là một trò chơi vô hạn, liên tục đánh quái, liên tục vượt ải. Chỉ là nguy hiểm và khó khăn hơn nhiều so với những gì thấy được. Tôi còn muốn hỏi anh ấy một câu nữa. Anh ấy lại vô lại đậu lên vai tôi. Tôi nuốt một ngụm nước bọt, cố gắng phớt lờ việc có một con gián khổng lồ đang ở trên người mình. Vì còn rất nhiều loại khách sạn khác nhau. Liệu chúng ta có vào phụ bản cùng với những người ở khách sạn cao cấp không? Anh Cường vấy vẫy râu. Gần đây chất lượng tân binh ngày càng kém. Ngay cả thử cũng không thử được. Đương nhiên là sẽ vào thôi. Về phần xác suất, còn tùy vào may mắn. Có thể vào phụ bản cùng với người chơi ở khách sạn cao cấp. Bí mật vẫn còn một chút. Để đảm bảo trò chơi được diễn ra một cách hòa bình và thân thiện, trong phòng cấm sử dụng bạo lực với các người chơi khác. Không thể phủ nhận, có một số vật phẩm có thể bán trong phụ bản, nhưng người sử dụng cũng sẽ không bị sự phê phán từ công chúng. Nghe anh ấy nói vậy, tôi hơi thở phào nhẹ nhõm. Như vậy tỷ lệ sống sót của tân binh sẽ cao hơn nhiều. Cảm ơn, tôi không có vấn đề gì nữa. Tôi hơi cử động vai, cẩn thận nói, anh có thể bay đi được rồi. Đừng có đậu trên người tôi nữa, cầu xin anh. Thực ra tôi còn rất nhiều câu hỏi. Xem nhiều tiểu thuyết vô hạn khủng khiếp, tôi có thể liệt kê ra các thể loại vô hạn khác nhau. Loại phát trực tiếp, loại thi đấu, loại vũ trụ nguyên. Nhưng hỏi thêm cũng vô ích, không bằng cứ vững vàng sống sót trong trò chơi đầu tiên đã. Hơn nữa, tôi liếc nhìn con gián vẫn đang ở trên vai mình. Vẻ mặt tươi cười, có chút bí ẩn. Cứ cảm giác con gián này nói chuyện có ẩn ý gì đó. Nói một nửa rồi che giấu một nửa. Nó bay lên không trung. Nó nhìn tôi một lúc rồi hỏi, cậu tên gì? Anh Thu. Khi biết tên tôi cảm thấy không phải chuyện vui vẻ gì. Biết tên tôi đối với con gián này rõ ràng không phải điều dễ chịu. Nhưng tôi cũng không dám từ chối câu hỏi của NPC trước quầy. Anh Cường xoay người bay về phía trên. Tôi phát hiện, trên bức tường của khu vực cao cấp có một cái lỗ hình chữ nhật, giống như một cửa sổ giao đồ, được lắp vào cửa để chuyển đồ vật qua. Và trên cửa sổ đó, có một con gián lớn giống hệt. Anh em hoàn thành xong rồi hả? Đêm nay có thể thưởng thức thêm một bữa rồi à? Chất lượng tân binh gần đây quá kém. Ra ngoài xem sao. Hai con gián từ lỗ cửa chui ra ngoài. Lúc đó tôi mới nhận ra lỗ cửa ấy thực ra nằm trên một cánh cửa. Nhưng cánh cửa không có tay cầm, không có khóa, và gần như hòa vào tường, nên rất khó phát hiện.
Nhưng khi nhìn thấy hai con rắn kéo theo lá bùa, mọi người mới phát hiện ra cánh cửa này. Một người đàn ông béo đứng gần đó, như phát hiện ra một cứu cánh. Nhanh chóng lao đến cánh cửa, liên tục đập cửa, hét lên, cứu với, có ai mở cửa cho tôi ra ngoài không? Đột nhiên, ông ta dừng lại, người cứng đơ, chỉ tay ra ngoài cửa sổ. Với biểu cảm hoảng sợ, ông lùi lại. Tôi nhìn ông ấy một lúc, nghiến răng, đi đến bên cửa sổ giao đồ. Trên đó có một tấm kính lớn như bàn tay, nhưng bị dính đầy bùn đất, nên tôi không thể nhìn rõ cảnh vật bên ngoài. Bùm, bùm, bùm. Cửa sổ đầy vết bẩn, bỗng dưng bị một bàn tay đẫm máu đập vào. Vết máu vương vãi khắp cửa sổ nhỏ bẩn thỉu. Vết máu làm tim tôi đập loạn xạ. Giúp với, mở cửa. Thả tôi ra ngoài, mở cửa. Câu nói từ bên ngoài vọng vào. Có rất nhiều khuôn mặt xô đẩy nhau, mặt mũi đầy máu, thịt. Không còn nhận ra là ai. Nhiều đôi tay đột ngột thò vào qua cửa sổ, hoảng loạn chui vào trong, thoáng thấy xương trắng. Đột nhiên một tiếng hét vang lên. Mở phụ bản, khu đất hoang. Người chơi đang tìm kiếm tải lên. Chẳng lẽ tôi đã vào cái trò chơi này rồi sao? Tôi nhìn xung quanh một vòng, chỉ thấy mình là người duy nhất ở đây. Không gian yên tĩnh đến lạ, nơi đây thật im lặng. Cảm giác như tôi sẽ bị bỏ lại ở đây mãi mãi. Đột nhiên, từ xa, một bóng đỏ mờ ảo vụt qua nhanh chóng. Tôi nhìn kỹ lại, nhưng lại không thấy gì. Tôi không dám lơ là, bỗng nghe thấy một tiếng nói như ngay bên tai. Chào mừng người chơi vào phụ bản đơn. Đại viện hoang vắng, xin người chơi nhanh chóng tìm ra bí mật của đại viện và thoát khỏi nơi này. Nhớ rằng, người không phải người, vật không phải vật, trở về đất, bụi trở về bụi. Nghe thấy thông báo, tôi mới hồi phục lại tinh thần. Xung quanh bỗng xuất hiện mấy đứa trẻ tầm 8, 9 tuổi. Chúng mặc những bộ đồ đã lỗi thời từ lâu, có vẻ là kiểu cách từ 20 năm trước. Đây có phải là dân gian như những ngôi nhà bỏ hoang này không? Trông thế mà cũng giống thật đấy. Đây là trò chơi đơn mà. Vậy mấy đứa trẻ này chắc chắn là NPC hướng dẫn cho cốt truyện rồi. Đừng sợ nhé, nhị cẩu. Sợ đến mức không bằng một cô bé như Ngư Ngư à? Cậu bé còn đang nắm tay cô bé đầu dưa hấu nhỏ. Cô bé trông có vẻ sợ hãi không ít, cố gắng kéo tay cậu bé, gần như khóc ra rồi. Dù không muốn, nhưng vẫn phải làm trò chơi thôi. Giờ cần thu thập thông tin rồi. Chuyện nhỏ thôi, sao phải đưa cô bé đến đây làm gì? Xem kìa, làm người ta cậu sợ bé mất cười ngốc nghếch. Quả thật, cậu biết rồi đấy. Nhị cậu đi đâu cũng phải mang Ngư Ngư theo. Dù sao cũng chẳng có gì quan trọng. Để cô bé đi theo. Ngư Ngư liếc nhìn tôi một cái. Nếu là NPC hướng dẫn, chắc chắn họ sẽ có thông tin gì đó. Vậy chúng ta đến đây tìm gì? Chị Thu Thu, sao chị không nghe em nói gì? Không phải là mấy hôm trước, con bé nhà họ Song Thần mất tích sao? Những ngôi nhà kiểu dân gian này trước đây cũng từng mất rất nhiều đứa trẻ. Chúng tôi nghĩ đến đây tìm chút manh mối. Biết đâu có thể tìm được con bé đi đâu rồi. Cậu bé vỗ đầu Ngưu Ngưu. Giữ chặt cô bé nhé. Rồi bước vào trong nói, chúng ta đi nhanh thôi. May có chị Thu Thu đi cùng. Mẹ tôi mới đồng ý để tôi dẫn Ngưu Ngưu đến chơi quanh đây. Nhưng tôi còn phải về nhà ăn tối. Con trẻ ở độ tuổi này vẫn đầy tò mò đấy. Mặc dù nói là muốn giúp gia đình Song Thần tìm người, nhưng có lẽ chỉ vì tò mò muốn biết trong sân có gì thôi. Với một chút cảm giác muốn làm anh hùng. Có vẻ như đây có liên quan đến việc buôn bán trẻ em. Tạm thời không có manh mối gì, chỉ có thể tiếp tục đi theo thôi. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng động từ cánh cổng sắt phía sau. Tôi quay đầu lại, nhưng không thấy gì cả. Phải bình tĩnh, giữ bình tĩnh. Dù sợ đến mức nào, cũng phải giữ bình tĩnh. Tôi cố gắng phân tích tình hình. Ai bảo tôi lúc nào cũng là người xử lý tình huống giỏi. Nhưng giờ đây, đó lại là điều tôi cần nhất. Trong sân không có gì để phòng vệ. Chỉ có thể cứng rắn bước vào hành lang tối tăm. Hành lang rất tối. Mắt chưa kịp thích nghi khi bước vào, chỉ ngửi thấy mùi ẩm mốc và mùi bùn đất. Đột nhiên, một ánh sáng chiếu ra. Tôi thấy bên cạnh, cậu đang cười danh mãnh. Khi nghĩ đến cuộc phiêu lưu, tôi lấy chiếc đèn tin của bố ra. Tôi nhận đèn tin, chăm chú chiếu sáng hành lang này. Tường trong hành lang rất bẩn. Dấu chân, bùn và những vết bẩn không rõ ràng phủ đầy tường. Ở một số chỗ sạch sẽ, dán vài tờ giấy đã ngả vàng. Tôi tiến lại gần và cẩn thận tháo từng tờ giấy xuống. Những tờ giấy này đều là thông báo tìm người. Những bức ảnh đã bị phong hóa khá nặng, nhưng vẫn có thể nhận ra là cả trai và gái, đều khoảng 6-7 tuổi. Trong số đó, có một cô bé mà thông báo tìm kiếm dán nhiều nhất. Cô bé buộc tóc hai bím, mặc một chiếc váy đỏ nhỏ, cầm một sợi dây nhảy.
Phần khuôn mặt trong ảnh đã mờ thành một mảng màu xám trắng thô ráp. Dưới ánh sáng của đèn tin, trông có vẻ hơi kỳ quái. Chiếc váy đỏ và chiếc váy đỏ trong game chính là chiếc bóng tôi thấy thoáng qua lúc nãy. Cũng là màu đỏ. Lưu Tuyết là cô bé sống ở phòng 402. Với nhiều thông báo tìm người như vậy, chắc hẳn bố mẹ của cô bé đã tìm kiếm rất vất vả. Tôi không dừng lại lâu, tiếp tục bước về phía trước, đến tầng 2. Trên một tấm biển đã không còn sáng ghi là phòng khám dân sinh. Tôi nhẹ nhàng đẩy cửa bước vào. Một đám người đằng sau tôi lặng lẽ bước vào theo. Căn phòng ở đây sáng hơn hành lang rất nhiều. Tôi kéo rèm cửa lên, để ánh sáng chiếu vào. Đây là một phòng khám tư nhân kiểu cũ. Bên ngoài là một khu khám bệnh với những chiếc bàn ghế lung lay, được làm sơ sài. Khu khám bệnh, một tủ thuốc rất lớn, bên cạnh còn có một chiếc giường cũ. Trên chiếc giường cũ có một chiếc tủ sắt nhỏ, đặt một số bao thuốc châm cứu và các thứ. Trên bàn có rất nhiều giấy tờ khám bệnh bỏ đi và một cuốn sổ hồ sơ bệnh án. Trên tường treo rất nhiều bằng khen và ảnh. Từ những lá cờ khen tặng gửi đến, có thể thấy bác sĩ ở phòng khám này tên là Hứa. Có vẻ lúc đó khá nổi tiếng. Tôi phân tích các tờ báo đã bị ố vàng, nhìn chữ viết trên đó. Bác sĩ Hứa là một bác sĩ nổi tiếng gần xa ở đây. Và còn là một sinh viên đại học hiếm hoi lúc bấy giờ. Mặc dù không chữa được các bệnh hiểm nghèo, nhưng cảm cúm và ho thì lại rất hiệu quả. Hơn nữa bác sĩ Hứa có vẻ rất giỏi về các bài thuốc dân gian và có nhiều kinh nghiệm trong việc chữa các bệnh khó chữa. Vào thời điểm này trong bối cảnh game, bác sĩ vốn là một nghề rất hiếm. Huống hồ đây lại là bác sĩ tư nhân. Ở một khu dân cư đã dành cả đời chữa bệnh cho dân làng, vì vậy rất được tôn trọng. Những lá cờ khen được chất đống trong tủ. Lật qua hồ sơ bệnh án, từ địa chỉ gia đình xem, hầu như nhà nào cũng đã đến khám bác sĩ Hứa. Tôi tình cờ thấy hồ sơ bệnh án của hộ 402. Cũng không phải bệnh gì nghiêm trọng, chỉ là bị đau bụng do ăn phải đồ hỏng. Ở phần ký tên của bệnh nhân, Lưu Tuyết viết tên mình một cách siêu vẹo, còn vẽ thêm một trái tim nhỏ bên cạnh. Đang khi tìm kiếm manh mối, đột nhiên tôi nghe thấy tiếng la hét của Nhị Cẩu và Ngưu Ngưu. Tôi giật mình ngẩng đầu lên. Không biết từ lúc nào, ba đứa trẻ đã lén vào trong phòng. Tôi vội vàng cầm lấy một chiếc ghế gấp, dựa vào tường, cẩn thận đi đến. Tôi cẩn thận bước vào. Vừa đến cửa, đột nhiên, Nhị Cẩu và Ngưu Ngưu chạy ra, vừa khóc vừa chạy vào trong vòng tay của tôi. Sao vậy? Trong đó có xác người. Nhị Cẩu khóc đến nỗi không nói rõ được, cứ lao vào người tôi. Đừng để nước môi dính vào người tôi mà an ủi. Cảm ơn Nhị Cẩu. Dù ghê tởm nhưng tôi vẫn không bỏ qua. Tim tôi loạn nhịp. Ngưu Ngưu khóc một lúc, có vẻ hơi xấu hổ, cũng không hỏi được gì. Tôi bước vào phòng. Căn phòng hơi tối. Tôi dò dẫm xung quanh gần khung cửa. Quả nhiên tôi sờ thấy một sợi dây treo, kéo nhẹ một cái, một bóng đèn lỏng lẻo nhấp nháy 2 lần. Sáng mờ mờ lên. Khi đèn sáng lên, tôi nhìn thấy cái gọi là xác chết. Đó là 2 bộ khung xương y tế. Một cái to, một cái nhỏ. Trên cơ thể chúng còn được đánh dấu bằng bút dầu các huyệt đạo, đặt ngay ở vị trí gần cửa. Vào thời ấy, thông tin không được phổ biến, người dân tư tưởng còn khá hạn hẹp. Chưa thấy thứ này thì sợ là chuyện bình thường. Tôi kiên nhẫn giải thích cho đám trẻ. Mặt mũi chúng mới bớt hoảng loạn. Tôi thở phào nhẹ nhõm, quay nhìn xung quanh phòng. Đây có vẻ là nơi bác sĩ Su nghỉ ngơi. Một chiếc giường đơn kề sát tường, chăn được xếp gọn gàng, cho thấy chủ nhân rất ngăn nắp. Bên cạnh gối có một cuốn sách, bọc bằng báo. Tôi lật qua, là một cuốn sách. Trong phòng không có gì thừa thãi. Một chiếc bàn, có một chiếc đèn bàn không bật sáng được. Một chiếc gương nhỏ màu đỏ bằng nhựa. Lắm bội, đây chỉ là một căn phòng bình thường. Đột nhiên tôi ngửi thấy mùi thuốc đông y. Mũi tôi khá nhạy. Nhưng trong căn phòng này có quá nhiều mùi cũ, cũng không thể nhận ra rõ ràng. Tôi tìm quanh, không thấy nơi nào giống như bếp. Chỉ có thể kết luận mùi kỳ lạ đó là do căn phòng bị bỏ trống quá lâu. Tôi đi về phía phòng còn lại, nhà vệ sinh. Đối với khu vực kinh điển trong phim kinh dị, vốn dĩ tôi vừa sợ vừa thích. Có thể tôi không cần suy nghĩ, có thể nói ra 20 cảnh phim kinh dị nổi tiếng. Tôi đẩy cửa nhà vệ sinh. Đây là một nhà vệ sinh cũ kỹ. Chỉ có một bồn rửa bằng gạch và một phòng tắm đơn sơ. Trong bồn rửa chất đầy chổi và các dụng cụ vệ sinh như cây lau nhà, vòi nước vì cũ đã hỏng, có chút rò rỉ. Tí tách, tí tách. Âm thanh nghe như bão táp. Tôi vặn mạnh, mới ngừng được tiếng nền kinh hoàng đó. Rồi bỗng, một vật rơi xuống từ phòng tắm phát ra âm thanh. Âm thanh nhỏ nhưng lại vang lên bên tai như tiếng chuông.
Tôi không tin có sự trùng hợp trong cái phụ bản này. Tôi đã quan sát toàn bộ khu vực này từ mọi góc độ. Quả thật không thấy con ma nữ tóc xóa. Cũng không có những ngón tay dài, tái nhợt từ cống thoát nước. Biết rằng các trò chơi thường bắt đầu, cần phải có điều kiện nhất định để khởi động. Hiện tại tôi chỉ ở giai đoạn thu thập manh mối, nên tôi đành phải kiên nhẫn. Nhà vệ sinh đơn sơ, không có nổi một chiếc gương. Cả căn phòng này chỉ có duy nhất chiếc gương. Chỉ có chiếc gương nhỏ màu đỏ trong phòng này. Giảm bớt khả năng nhìn thấy thứ gì mà không nên thấy trong gương. Phòng khám này không có gì thừa thãi. Tôi quyết định tiếp tục kiểm tra các phòng ở các tầng khác. Cho đến nay, vẫn chưa có bất kỳ gợi ý nào khiến tôi có suy nghĩ. Ngay lúc này, bên ngoài bỗng vang lên một tiếng hát khàn, u oán, đầy cảm xúc. Ra ngoài, tôi thấy hai gâu cầm trên tay một chiếc radio cũ không biết lấy đâu ra. Chiếc radio này vẫn có thể phát nhạc. Đài này đang phát một bài hát buồn. Một người phụ nữ khẽ hát những giai điệu u buồn. Tôi lấy radio, đổi một vài đài. Ngoài tiếng ồn đáng sợ, không có thông tin gì. Để không lãng phí thời gian, tôi liền tháo pin ra. Nhưng những đứa trẻ này đã bị dọa sợ đến mức những ước mơ cứu vớt thế giới, tìm kiếm manh mối trẻ em mất tích đều đã tan thành mây khói. Khi tôi vẫn định tiếp tục lên trên, chúng cứ liên tục lắc đầu, nhất quyết đòi về nhà. Một lúc không chú ý, đã vội vàng chạy ra ngoài. Tôi đuổi theo chúng đến sân. Nhưng cánh cửa ban đầu mở rộng, không biết từ lúc nào đã bị đóng kín lại. Cánh cổng sắt như thể tự nhiên bị đóng lại vậy. Rõ ràng không có khóa. Nhưng ba đứa trẻ mặt mày đỏ bừng cũng không thể đẩy ra. Tôi thử xem. Cổng không nhúc nhích chút nào. Có vẻ như trò chơi chưa kết thúc. Ngay cả NPC cũng không thể ra ngoài. Nhìn thấy mấy đứa lại sắp khóc. Tôi đau đầu, vừa dỗ vừa dọa mới khiến chúng im lặng. Sau khi cam kết sẽ đưa chúng ra ngoài, mấy đứa lại vây quanh tôi như mấy chú gà con. Thực ra cũng không cần phải thế. Bụp bụp bụp, phía sau là tiếng trẻ con nhảy dây vọng đến.